Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với chương trình Chiếc thúng bí mật The Secret Basket. Kính thưa quý vị và các bạn, hôm nay Chiếc thúng bí mật lại tiếp tục về với thành phố Hồng Ngự tại Đồng Tháp. Kính thưa quý vị và các bạn, thì nơi mà Colorman đang đứng là một cái nơi mà chắc chắn là chỉ có những bà con cô bác ở địa phương Hồng Ngự mới biết. Dạ, phía sau lưng mình chính là một cái ngôi chợ đã có từ rất lâu đời, từ năm 1962. Và trong cái ngôi chợ này chính vì nó lâu đời cho nên nó có rất là nhiều cái địa chỉ, những cái quán ăn mà nó rất lâu đời, gần nửa thế kỷ và nhiều lắm. Bà con cô bác mình có về Hồng Ngự thì bà con cô bác mình tranh thủ đi vào khám phá cái chợ Hồng Ngự cũ nhé. Rồi bây giờ thì mình đang đi trên cái con đường này là đường Sở Thượng nha bà con. Đó, dì Năm ra rồi kìa. Nói chuyện dì Năm chút xíu thôi. Trời ơi dì Năm ơi, dì Năm ơi, dì Năm à. Chào dì Năm. Trời ơi dì Năm đi đâu mà dì Năm đi chơi hoài vậy? Hồi nãy lúc đang quay dì Năm đi đâu mất tiêu rồi. Chạy về nhà đó, dì Năm đang đổ bột đó. Rồi mà đổ cái bánh này bánh bông lan nha, chứ không phải bánh cá nha. Còn cái mình lấy là lấy bánh cá nha. Lấy gì vậy anh? Hả? Mâm gì ạ? Mâm gì hả? Cái này mâm gì anh biết mâm gì? Dễ thương vô cùng. Sao không dễ thương? Em già em ở thành phố Hồng Ngự mà. Trời ơi quỷ. Cười cái coi. Trời ơi dễ thương vô cùng. Bao nhiêu tuổi rồi? Gì vậy? Gì vậy? Rồi giờ đi chơi game nè. Rồi đi. Trời ơi đi đâu? Không, giờ tôi đi kiếm người chơi game. Giờ quý vị và các bạn thân mến, chương trình Chiếc thúng bí mật hôm nay rất là vui về với chợ cũ Hồng Ngự. Như quý vị và các bạn cũng biết rồi, cái chương trình là Chiếc thúng bí mật là không chỉ mang đến cho bà con bác mình những cái phút giây thư giãn mà còn góp phần giới thiệu thêm quảng bá ẩm thực địa phương vùng miền, và đặc biệt là mang tới những cái phút giây vui vẻ cho quý bà con cô bác tiểu thương trong chợ. Dạ, bởi vì những ngôi chợ địa phương như thế này là rất cần quảng bá. Dạ, dễ thương vô cùng luôn. Chị này chơi hả? Chị này có chơi không? Dạ, mới chơi kìa. Mình chơi hả? Dạ. Ủa sao nói dưới đây ai nói ai chơi? Kìa. Em chơi hả? Không, chơi đúng không? Cái nè chị. Kéo lại đây nè. Rồi bây giờ có chỗ nào vô ngồi không? Đó, vô ngồi chơi nè. Rồi em đã sẵn sàng chưa? Em tên gì? Rồi. Em tên Nam. Tên Nam hả? Trời ơi. Rồi vậy đi. Dạ quý vị các bạn thông cảm giùm nha, tại vì Colorman là cái bị cấn cái bụng á nên mình phải ngồi, mình có cái ngồi. Rồi. Trời ơi, cái quầy rau là hết sảy luôn. Ai mua rau đi. Rồi để em bào cái đi ha. Rồi để em bào cái đi, ráng bào kiếm cháo, kiếm chút cơm cháo em ơi. Dạ 15.000 à chị. 15.000 luôn. Dạ quẹo qua luôn. Trời ơi, trai mà giỏi dễ sợ luôn, trai cũng Ngự bà con bác thấy không? Nó bán rau mà nó lặt rồi con. Bán 15.000. Bán rau mà lặt. Anh lấy thùng tiền giùm em. Cái thùng tiền để bên đó. Dễ thương vô cùng. Đó. Rồi ok em rồi. Rồi thôi em tự chơi mình luôn nha, anh đi nha. Ủa gì vậy? Rồi. Mấy nhỏ chị không vô đây này trời. Vô hỗ trợ. Qua đây hỗ trợ, qua đây hỗ trợ. Gỡ khẩu trang cho cưng, gỡ ra. Người không tội. Rồi bây giờ đầu tiên anh xin phép hỏi em tên gì? Em tên Nam. Em tên Nam. Rồi, ok. Em tên Nam bán rau ở chợ Hồng Ngự cũ nha. Dạ, đó ở ngay cái cuối cái đường Mày kế tiệm vàng bé Sáu đi anh. kế tiệm vàng bé Sáu. Bạn đây là bạn Nam là người chơi của tập Chiếc thúng bí mật ngày hôm nay ở tại chợ Hồng Ngự cũ. Rồi, luật chơi rất đơn giản, trong đây có 3 món. Yeah. Em chỉ cần đoán trúng 2 món là em chiến thắng. Yeah. Đây phần quà dành người chiến thắng 500.000. Yeah. Còn nếu em không đoán đúng 2 món, em đoán trúng 1 món hoặc là đoán không trúng món nào thì em nhận một phong bì an ủi 200. Yeah. Nhưng mà em phải ăn hết 3 món trong đây. Đón được 2 món khỏi ăn hả? Hả? Đón 2 món khỏi. Đón thôi 2 món thì Trong đây có đoán rắn được. không em? Hả? Em cũng ăn rắn được nghe. Không, có lương nè. Lương ăn được không? Rồi. Không, em hôm nay là cái tập của em là rất là độc đáo, tại vì 3 món trong đây là 3 món huyền thoại của chợ Hồng Ngự mình. Đến từ 3 cái cửa hàng thương hiệu lâu đời ở đây. Dạ. Toàn là gần 40 năm với lại gần 50 năm. Làng đó chỗ đó. Bánh bông lan rồi, bánh bông lan nướng ở đây nè. Bánh bông lan nướng hả? Dạ. Bánh ai qua vậy? Của gì
Việt Nam. Tiệm Việt Nam hả? Dạ. Ok, đó thí dụ vậy, thấy không? Dạ. Nghe nói dưới đây có quán cháo ngon lắm đúng không? Cháo lòng anh. Rồi, ok. Em cũng biết cháo đó luôn đúng không? Dạ. Em biết quán đó không? Ở ngay chỗ cao đầu cầu nè. Em có hay ăn không? Không, em ghé lại em. Rồi, ok, rồi, có giá nè hả? Rồi, ở đây còn có một quán cà phê cũng nổi tiếng lắm, em biết rồi ha? Đó, cà phê ở đằng đó đó anh. Rồi, Khách ok. đều tập hợp là đó hết. Xe nào cũng Em biết tên quán đó không? em nhỏ em không dám hỏi. Đêm Dạ. nào em cũng lâu uống mà Không nhớ tên đúng không? Rồi, bây giờ trong đây có 3 món. Dạ. Và 3 cái địa điểm mà em vừa nói cũng chính là 3 món ăn nằm trong đây. Thấy dễ chưa? Dạ. Rồi, món đầu tiên là cái món không phải bánh bông lan nha. Ở đó có một cái bánh mà nó rất là đẹp, nó rất là hot. Rồi, bánh này có 2 chữ. Bánh này 2 chữ, trong đó là một chữ là bánh, còn cái chữ kia là một cái loài động vật sống dưới nước. Bánh cá. Rồi, đúng rồi đó. Gọi là cá hồ. Cá hô. Tôi sao biết nó cá hô? Tại vì ở đây là ta làm bánh cá đặt đám nhiều đó anh. Bánh cá khô đặc đáp gì? Bánh cá hô đúng không? Rồi, ok. Nhưng mà hôm nay anh sẽ không có đố em cái đó đâu. Nhưng mà anh nói em là cái cái quầy bánh cá với bánh bông lan đó của ai của, tại em là người ở đây em phải biết cái cô đó. Chị Năm Chì. Chị Năm Chì hả? Dạ. Không phải dì Năm Chì luôn, trước đó luôn mẹ của dì Năm Chì. Vậy là bà Bảy Rồi, Khởi. bánh cá bảy gì? Bảy Khởi. Bánh cá Bảy Khởi hả? Dạ. Chắc không? Dạ. Bánh cá Bảy Khởi. Rồi, như vậy thì đáp án đầu tiên của em là bánh cá Bảy Khởi. Chúng ta sẽ cùng chờ xem cái tên này đúng hay sai. Rồi, món thứ hai là món hồi nãy anh nói em đó, là món cháo đó. Dạ. Quán cháo lòng rất là nổi tiếng ở đây luôn. Quán này cũng 35 gần 40 năm rồi. Quán cháo lòng tên gì? Dạ, đáp án của em là quán cháo lòng Chính Phước. Quán cháo lòng Chính Phước. Chắc chưa? Dạ chắc. Rồi, chắc là phải không? Rồi, đáp án cuối cùng của bạn là quán cháo lòng Chính Phước. Rồi, bây giờ còn món cuối cùng nha, đáng đoán nha. Dạ. Quán cà phê Phật. Ủa, cái quán cà phê mà anh nói á, cà phê gần 50 năm Có á. dì bé. Cà phê tên gì? Hai bé anh. Hai bé. Bán từ 3 giờ sáng tới giấc này luôn. Là mình dễ sợ luôn. Tại vì em chắc đồ cho đây em lận đẳng mua cà phê. Nhưng mà quán nó là tên gì? Dạ dì Hai bé. Gì? Chú Hai bé. Quán cà phê tên gì? Ngắn gọn thôi. Hai bé. Quán cà phê Hai Bé. Dạ. Chắc không? Chắc. Rồi, như vậy là mình coi như là em đã trả lời xong 3 đáp án ha. Bây giờ tại vì cái món ăn này nó rất là đơn giản, cho nên là mình hỏi cái tên những cái quán ăn vừa rồi nó không chỉ là cái quán ăn ngon mà nó còn là những cái món mà huyền thoại ở đây. Bà con bác mà về Hồng Ngự, về chợ cũ Hồng Ngự là bà con mình phải thử 3 cái thương hiệu đó. Rồi, bây giờ chốt lại là em sẽ có 3 cái đúng không? Dạ. Rồi, bây giờ ba món đầu tiên là món bánh cá Bảy Khởi. Rồi, món thứ hai là món cháo lòng Chính Phước đúng không? Và món thứ ba là món cà phê Hai Bé. Rồi, chúng ta hãy cùng chờ xem 3 cái món này là món gì và có đúng cái tên 3 cái quán mà huyền thoại ở đây 40 năm, 50 năm hay không nha. Mời em mở. Ở đây nghe nói có cái quán nào mà quán cháo lòng nào nổi tiếng lắm mà lâu đời lắm đó không? Vậy đằng đó hả? Dạ. Đây để xem cái món cháo lòng huyền thoại ở tại chợ Hồng Ngự cũ nằm ở đâu đây? Đây bà con cô bác thân mến. Đây rồi. Cháo lòng ốc heo. Rồi, cháo lòng Thảo Nguyên. Quán này có 4 chữ nhưng mà không phải là món nữa, không phải là thành phần nữa mà là cái gì? Là tên ai? Ôi ôi ngon quá đi. Mình đang thấy chị đang tất bật chút xíu thì mình mời bà con bác qua đây nhìn cái nồi cháo. Ôi ôi cháo ngon quá. Đây cháo này chắc mới vừa ra luôn nè. Dạ mới bán nha, mới giờ bán. Dạ em mở hàng luôn rồi. Dạ em hy vọng là em mở hàng là hôm nay là mình bán trong vòng tiếng đồng hồ hết nha. Dạ còn bán không hết thì đừng đi kiếm em nha, tội nghiệp em nha. Trời ơi ngon quá kìa. Ôi ôi. Xỉu. 3.000 một tô.
Cái cháo này giống như có rang hả? Gạo có rang lên thấy không? Đó. Đặc biệt nha, cháo gạo rang nha. Đó. Rồi, thôi chắc là món đầu tiên mình phải chọn ngay cái món này thôi. Cái món này là đây gọi là cháo lòng huyền thoại rồi. Cho anh cho mình cho anh một tô đầy đủ ha. Trời ơi, tập này người chơi nào mà kém may mắn là ăn toàn món ngon. Món huyền thoại không. Trời ơi, tôi nhìn tôi còn chịu nổi nữa, đừng có nói chi mà. Bà con mà xem làm sao mà chịu nổi. Rồi bây giờ mình tiếp tục mình đi. Vui quá cái chợ này. Giờ tôi đi ngược lại, Rồi, ở đây cũng xin giới thiệu luôn bà con là mình cũng đã tham khảo rồi. Ngoài cái món này còn có một cái món bánh nữa. Dạ, một cái quầy bánh của ngoại Bảy Vẽ. Dạ. Rồi quý vị các bạn thân mến, thì cái quầy bánh này theo mình được biết là tuổi đời nó cũng phải là bằng cái chợ đó, hơn 60 năm rồi. Của ngoại Bảy Vẽ, mà ngoại Bảy Vẽ năm nay thì đã mất rồi và đang truyền lại cho con gái của ngoại là dì Năm. Đó. Dì Năm thì năm nay cũng ngoài 60, cũng 60 mấy rồi. Dạ, ở đây có rất là nhiều vài loại bánh ngon, nhưng mà đặc biệt là đang hot xích xình xịch, đó là bánh cá. Ủa? Chị đi đâu rồi? Đây là bánh cá đó bà con cô bác thân mến. Đó. Đó, đây là quầy bánh của ngoại Bảy Vẽ, bây giờ dì Năm là người kế thừa. Ủa dì Năm đi đâu rồi? Hồi nãy nói giờ đây là dì Ba. Đó. Dạ lấy mấy cái bánh cá thì gì ba? Một bịch vậy nhiêu à? Bịch 50 hả? Dạ rồi, cho con lấy nó nguyên bịch luôn đi. Đó, lấy một bịch và phải kiếm một thanh niên trai tráng làm chơi cái món này. Dạ đây bánh cá đây. Đang đổ bánh cá hả gì ba? Đổ bánh nhỏ. À, đang đổ bánh nhỏ hả? Dạ rồi. Rồi, bánh này bánh nhỏ nha, chứ không phải bánh cá nha. Đó, bánh bông lan. Thơm quá, bột. Đứng đây mà nghe cái mùi bột nó thơm. Rồi hôm nay là những cái món ăn mà huyền thoại không? Của những cái thương hiệu huyền thoại. Rồi bây giờ thì mình sẽ đi qua một cái quán cà phê. Đối diện bên đây luôn, cũng là một quán cà phê huyền thoại luôn. Dạ. Quán cà phê vợt. Rồi vô đây luôn, để đây luôn. Rồi cho một ly cà phê. Ở đây thường là cà phê gì? Làm cà phê cho cậu rồi đó, bây giờ cũng phê đá hay gì? Thôi lấy cà phê đá đi ha. Cà phê đá đi, chắc ở đây người ta thích cà phê đá hơn. Ở đây là quán cà phê Hai Bé là cũng là một cái địa chỉ huyền thoại ở đây. Đó, cà phê đó trong cái siêu. Cậu Lon con làm con rung hết độ luôn. Rồi không sao, từ từ. Đó, cà phê pha trong cái siêu nha. Là những món ăn huyền thoại ở trong chợ mình. Cậu uống ít đường hay nhiều đường cậu? Dạ. Cậu uống ít đường. Ít đường lắm. Nhiều nè. Rồi, ok. Cậu không uống mà cậu cho người chơi uống. Hai bé là ai? Ba mà ông mất cách nhà. Hai bé là ba của cô Trúc. Là cái quán này là bà cái tuổi đời bằng tuổi của Trúc luôn, 45 năm, gần nửa thế kỷ. Mà cái cách pha này chắc là có mình ba làm thôi đúng không? Dạ, ba với mẹ. À, cũng là cà phê vợt đó. Thơm lắm. Đứng đây nghe cái mùi. Trời ơi, cái ly quá đẹp luôn. Ly này khoảng là nhiêu tiền ly cà phê đá này? 8.000 hả cậu? Trời ơi, 8.000 một ly hả? Cậu ngon lắm. Rồi bán sao có lời trời? Anh kia nó không biết có lời hay không mà ở nhà kế bên chị mua luôn rồi. Ở bên ngoài nói không biết bán có lời không mà thấy xây nhà kế bên rồi. Còn cà phê sữa đá là nhiêu ly? 12.000 cậu. 12.000 cậu. Làm ly phê sữa đá cho cậu luôn nha. Rồi lát vô cậu quay lại lấy nha. Đó, đây là cà phê sữa đá. Cà phê nguyên chất nhà làm luôn. Cà phê Hai Bé. Đó, đổ sữa. Đây. Rồi các bạn xem nha. Rồi cái ly này là 12.000, còn cái ly cà phê đá có 8.000. Thật sự là mình không biết làm thế nào mà có thể mua nhà và xây nhà được. Mời em mở.
đúng 3 món. Ok, cháo lòng đúng luôn. Trời ơi, ngon quá. Rồi ly cà phê luôn. Rồi xuất sắc luôn, có cá chép luôn. Đó, đầu tiên là cái ly cà phê này là chính xác. Em hút mạnh miếng đi. Rồi, đó, cà phê huyền thoại. Đó, cà phê hai bé là đáp án chính xác. Wow, ghê chưa? Uống lẹ lẹ lên. Vô một cái là chính xác liền luôn. Lái nước uống lẹ lẹ. Món thứ hai là món cháo lòng. Và cháo lòng chính phước là đáp án chưa chính xác. Cháo lòng Thảo Nguyên. Rồi như vậy là 1-1 là em mới trúng một đáp án thôi. Còn cái đáp án thứ ba là quan trọng nè. Đó. Cái đáp án thứ ba này nếu em chính xác là em chính xác. Em không chính xác là em ăn hết 3 món. Ok chưa? Rồi đây. Đây là món bánh cá. Đó, đó. Rồi đây là món bánh cá nha. Bánh cá của cô Bảy là đúng rồi. Bánh cá gì Bảy? Bánh cá Bảy Vẽ. Đúng con đáp án. Dạ em đúng một đáp án rồi. Xin mời em thưởng thức 3 món cùng một lúc. Anh còn nguyên đụng rồi. Rồi mà riêng cái này là 10 cái bánh đó. Em ăn sao em ăn đây nha. Rồi Đi ra cho mấy chị người 2 anh cái. không biết. Mọi người đừng ăn nha. Con hết luôn. Anh mấy nhỏ chị nè. Ngon. Đấy, Kìa mấy chị kìa đó. Ai hỗ trợ kìa bỏ chạy hết trơn rồi kìa. ăn 2 cá tiếp em của chị. Ăn hỗ trợ hả? Trời tội nghiệp ghê hả? Bánh này ngon thấy mồ là ăn hỗ trợ ha. Vậy là em vừa là em này. Đúng rồi. Rồi thôi em ăn đi cho nó nóng nha. Đó. Cái tô này là tô anh mở hàng đầu tiên luôn đó. Trời ơi quý chưa? Miền ơi gần trưa mà đói bụng nữa. Vô con. Ăn đi con, ăn vô con. Vô. Mẹ con đang ăn. Thực sự là trong mấy tập là tập này mình đau đớn nhất á. Là cái món này mình nhìn mình chịu không nổi. Nam có gia đình chưa? Dạ có. Có rồi hả? Có một cháu. Một cháu hả? Ồ, cháu trai cháu gái? Cháu gái hiện giờ học lớp 2 à. Trời. Ồ hay vậy. Em bán rau này lâu chưa? Dạ em bán lâu rồi. Lúc em bán mười mấy tuổi vừa đi học vừa bán. Trời ơi, vừa đi học vừa bán. Rồi mấy đậu, tuổi bây giờ đậu 12 cái cũng vẫn bán dao tại thấy bán dao có tiền liền. Bán. Nãy giờ nó nói là nó trang điểm là nửa tiếng mà anh cứ đi đằng kia hoài. Không, trên kia là mấy cô Tại vui em quá. ăn hết mấy cây kem ở đây rồi. Rồi bởi vậy anh cố tình đó, anh cố tình anh trời ăn kem mà mình xuống đó. Ngay cả người chơi ở trong chợ Hồng Ngự này mà đã bán cái này gần 30 năm, 20 mấy năm mà con thấy ghê chưa? Cho nên cái ngôi chợ này cái mình nói là cái giá trị của nó là cái giá trị văn hóa. Những con người mà đã gắn bó vùng đất này từ rất lâu. Những thương hiệu gắn bó vùng đất này gần nửa thế kỷ. Ngon quá mà. Ăn hết luôn. Rồi quý vị các bạn cho chàng pháo tay ủng hộ tinh thần cho anh Nam nha. Rồi xuất sắc hết đô luôn. Dạ. Dạ mặc dù là đã ăn 3 cái kem rồi mà vẫn tiếp tục làm luôn một tô cháo. Rồi làm cái bánh nữa. Trời ơi rồi còn làm ly cà phê nữa. Thôi thì nói chung là cuộc chơi nào nó cũng phải sòng phẳng. Có nghĩa là người thắng thì phải nhận phần thưởng của người thắng. Còn người chưa thắng thì mình nhận cái phần thưởng an ủi. Đây, xin gửi em Nam 200.000. Quý vị khán giả mình có về Hồng Ngự á, thì ghé vô chợ Hồng Ngự cũ. Và chúng ta đi vòng vòng tham quan và ghé ủng hộ cho bạn Nam nha. Cảm ơn bạn Nam đã đến với chương trình. Và còn một phần quà nữa xin gửi tặng em luôn. Đây, một lốc nước mát Sài Gòn. Đó, quá đẹp luôn. Đến đây thì chương trình Chưa Đúng Bí Mật tại chợ Hồng Ngự cũ xin được khép lại. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi và xin gửi lời cảm ơn và chúc sức khỏe đến tất cả bà con bác tiểu thương ở trong chợ Hồng Ngự cũ. Thật là dồi dào sức khỏe nè, mua may bán đắt nha, và cũng mong là ngày càng có nhiều du khách về đến với cái ngôi chợ lâu đời này, ngôi chợ 61 tuổi này. Dạ có rất nhiều cái để còn phải kể và có rất nhiều cái để chúng ta trải nghiệm và thưởng thức. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại. Cảm ơn bạn Nam lần nữa. Xin chào tạm biệt.